Về tới Hà Nội thì đâu cũng là nhà. Ngôi nhà đầu tiên mà mình đặt chân tới khi về Hà Nội là nhà cô Lương. Cô là cô giáo dạy văn vì hồi còn thi đại học, nhưng cô cũng như là một người mẹ nuôi. Đợt này về, cô hỏi mình thích ăn gì, và vậy là mình được dẹp order nào ốc chuối đậu, rau muống xào tỏi, đậu rán. Toàn những món đơn giản và khó kiếm ở Úc. Cô ở nhà chuẩn bị nấu hết, mình chỉ việc ăn và ăn. Về Hà Nội thì không thể không ăn phở. Bữa sáng đầu tiên, cô Lương đưa mình đi ăn phở tuyết. Đây, con ơi, con để đây. Dù đã ở Hà Nội lâu, nhưng đây là lần đầu tiên mình ăn hàng phở này. Bởi trong ký ức của mình, hàng phở ngon là hàng phở đầu ngõ hay những quán phở tiện đường đi học mà tạt qua. Mà đắt thế ạ? Báo Tánh Thiên các thứ rất là cái kiểu dành để chơi sách cái con sưu tầm đặt bộ 6 quyển. Mình đã ở Đà Nẵng gần 10 năm, nên mỗi lần về Hà Nội lại khám phá ra thứ gì đó mới mà mình chưa từng đặt chân tới. Nhà sách Mão cũng là một nơi như vậy. Lần đầu tiên mình vào nhà sách này, dù nó đã có tuổi đời từ rất lâu, trong ký ức của mình, hàng sách cũ quen thuộc lại nằm trên phố Lò Đúc, nơi mà mình mua không biết bao nhiêu là ký báo hoa học trò mực tím. Không biết bộ sưu tập của mình giờ nó đã trôi giạt về nơi đâu rồi. Bước vào nhà sách này, mùi sách báo cũ lại gợi lên cảm giác thật quen thuộc. Hoạt động mình yêu thích nhất khi về nhà đó là đi cà phê. Với một đứa nghiện cà phê như mình thì không thể thiếu mỗi ngày ít nhất một ly. Nhưng phải tới Úc rồi mình mới cảm thấy nhớ cái cảm giác lê la cà phê như ở Việt Nam. Cà phê Hà Nội ngoài sự đa dạng về các loại cà phê khác nhau, còn là sự đa dạng về không gian. Muốn quán đẹp để chụp hình check-in cũng có, muốn quán cà phê ngon ngồi chill mà không bị quá ồn cũng có. Văn hóa cà phê Việt Nam nói chung đủ phong phú để đáp ứng nhu cầu của nhiều đối tượng khác nhau. Trong khi đó, cà phê ở Úc chỉ đơn giản là một loại thức uống đáp ứng nhu cầu, là mọi người tỉnh táo khi làm việc, hay là một món cần có trong menu của một nhà hàng hay quán ăn nào đó. Phải kiểu uống cho bằng hết ra, không thể lãng phí được, uống ngồi đây là kiểu bà nhà đắt tiền nữa. À thế à? Em Đậu đang ngủ à? Thế à? Thế ai ở nhà chăm em? Bà. Ừ. Nó nhỏ lại nhá. Cả năng lượng đấy. Tí nữa không thổi được đâu. Mẹ nâng cái trời. Đợt này về đúng sinh nhật mình, nhưng mình cũng không nói với cả nhà. Vậy mà không hiểu sao mấy đứa em lại biết và chuẩn bị sẵn bánh sinh nhật.
Nhìn các cháu xuống vào thổi nến, thấy mình có tuổi thật rồi mọi người ạ. Con đừng trội nữa. Không trội đâu gì. Trội nhau. Thôi để đâu rồi. Không cần đâu. Nhường em tí. Đó, có tí nữa. Em đến. Ê, chơi rồi. Rồi, mày lấy cho người tiếp đây. Hoan rồi. Lại lần nữa để hát cho mình. Để cháy hết ra. Để sao mình cháy ra. Nào. Bắt đèn đấy, bắt đèn đi. Bắt đèn đi. Đúng. Tối hôm sau, mình cũng đi ăn với mấy đứa bạn thân và lại được thổi nến sinh nhật. Mà thổi kiểu này nó lạ lắm. Tắt rồi. Một hoạt động không thể thiếu mỗi lần về Hà Nội đó là về quê. Ông ngoại đã ngoài 90, sức khỏe không còn được như trước, nhưng trộm vía mỗi lần con cháu về thăm ông lại rất phấn khởi. Hay quá. Khi đang dựng vlog này, mình nhận được thư tay của một người em ở Malaysia. Em nói với mình rằng mọi lựa chọn đều có lý do của nó, không có sai hay đúng. Có lẽ chính vì sống xa gia đình, bạn bè và những người thân yêu, nên giây phút được trở về ăn một bữa cơm ngon, nói về câu chuyện vu vơ, mình đã cảm thấy rất hạnh phúc rồi. Nói chung là dừng con bây giờ con chẳng đi đâu. Sợ. Thế à? Con thích máy bay mà.